cầu thủ ngày hôm nay. Và kính thưa quý vị khách quý thân mến, và ngày hôm nay thì cũng rất vinh dự cho Đức Ngoan cùng đồng trở về đồng hành cùng với ngày vui hạnh phúc của tuổi trẻ. Cho phép Đức Ngoan được thay lời cho dơi được thờ, thay lời cho hai bên gia đình, xin được gửi tới toàn thể quý cô bác anh chị một lời kính chúc tràn đầy hạnh phúc, chúc ông bà sống lâu trăm tuổi, chúng ta có sức khỏe dồi dào, đôi người yêu nhau càng thêm thắm nồng, và chúc chương trình đại lễ thành công tuổi trẻ ngày hôm nay được diễn ra thành công tốt đẹp. Chúng ta dành cho buổi lễ ngày hôm nay một tràng vỗ tay thật lớn, thật công nhiệt liệt cùng chúc mừng. Cảm ơn quý vị rất nhiều. Và kính thưa quý vị khách quý thân mến, vừa tình yêu là sự hồn giữa hai con tim, có dấu như sáng sao hòa tuyệt đối giữa và giữa trời và đất, giữa ngày và đêm, tìm hiểu yêu thương gắn kết và tạo dựng, đó là quy luật của một đôi người trong kiếp nhân sinh. Và kính thưa quý vị thân mến, và chính khi còn trẻ còn bé, chú rể Khánh Duy và con dâu Tiểu Tú cũng đã được sinh ra và lớn lên trong vòng tay yêu thương, đùm bọc che chở bố bà cha mẹ hai bên gia đình. Và rồi khi con lớn trưởng thành trên bước đường học tập và công tác, thì các bạn trẻ cũng đã gặp nhau và hai bạn cũng đã về ước đến ngày hôm nay cùng nhau trở lại con thuyền tình yêu của mình, cũng đã gặp được bến bờ của hạnh phúc. Và kính thưa quý vị thân mến, và ngay sau đây chúng tôi cũng không để quý vị phải chờ lâu thêm nữa, xin trân trọng kính mời toàn thể quý vị thân quý sẽ cùng nhau hướng ánh nhìn trở về chiếc cánh cổng hoa